Mỗi khi sợi băng cassette dịch chuyển, những chia sẻ thú vị về cuộc sống hay bí mật văn hóa, nghệ thuật về các danh họa lỗi lạc, một tác phẩm hội họa hay điêu khắc, kiến trúc sẽ được giải mã. Bên cạnh đó, cassette còn lưu trữ những cuộn băng dành riêng cho các khách mời đặc biệt mỗi tháng với câu chuyện của riêng họ. Hãy ngồi xuống và thưởng thức cassette cho riêng mình. Đám cưới vốn là chuyện đại sự và là giấc mơ của rất nhiều cô gái, chàng trai. Tuy nhiên, hôn nhân không phải lúc nào cũng màu hồng. Đám cưới, hôn nhân luôn là chủ đề màu mỡ cho văn chương. Sự buồn bực hay hạnh phúc vỡ òa của lứa đôi khi tiến tới hôn nhân cũng không nằm ngoài con mắt của nghệ thuật. Với số podcast lần này, kết hôn có gì hay trong nghệ thuật? Cassette sẽ đem tới bạn những cung bậc cảm xúc đa dạng qua những đám cưới trong hội họa. Các bạn cũng có thể ngắm nhìn những tác phẩm qua phần thumbnail hoặc trong link dưới phần description nhé. Đầu tiên, hãy cùng đến với tác phẩm Toomuch Bride của Auguste Toomuch. Bức tranh này có vẻ không còn xa lạ gì với chúng ta. Kể cả khi bạn không biết tên của nó, thì chắc hẳn bạn cũng đã nhìn thấy bức tranh được sử dụng làm meme, được gán cho những câu nói hài hước và được chia sẻ rộng rãi trên mạng. Thực chất, tác phẩm Toomuch Bride, hay còn có cái tên khác là The Reluctant Bride, diễn tả tâm trạng miễn cưỡng của cô dâu trước khi đi lấy chồng. Bức tranh gồm 4 người phụ nữ với váy áo lộng lẫy, phù hợp với phần ngoại cảnh sang trọng ở phía sau. Việc đan xen giữa vải và lông thú trong trang phục và áo choàng cũng là một gợi ý về gia cảnh đồ sộ của cô dâu. Bên cạnh đó, cô dâu cũng đang vận váy cưới màu trắng. Đây là đặc quyền của giới nhà giàu lúc bấy giờ, bởi vì váy cưới trắng thể hiện sự cao quý và giàu có. Người ta thường không diện vải trắng vì nó sẽ dễ bẩn trong quá trình làm việc ngoài trời. Kiểu tranh vẽ xa hoa này rất thịnh hành vào thế kỷ 19. Chính biểu cảm chán nản, khó chịu của cô dâu đã trở thành nguồn cảm hứng lớn tạo nên những tranh ảnh meme hài hước sau này. 3 người phụ nữ còn lại dường như đang an ủi, vỗ về nàng trước màn sắp đặt hôn nhân éo le. Một tình cảnh không có gì lạ lẫm vào thế kỷ 19. Tác phẩm còn khẳng định tài hoa của Toomuch, tác giả của bức vẽ, qua sự thể hiện các chất liệu vải vóc, màu sắc. Nổi bật hơn cả chính là ánh mắt hướng thẳng về phía người xem của cô dâu. Nàng chả thiết tha gì nụ hôn của người phụ nữ bên cạnh. Cũng không màng tới cái nắm tay vỗ về của cô gái váy đỏ. Đối lập với nhân vật chính là cô gái trẻ phía sau, ta có thể hình dung được cô còn trẻ và ngây thơ, háo hức ngắm nghía bản thân với chiếc cài đầu bằng hoa của cô dâu và nghĩ rằng kết hôn là một giấc mơ đẹp. Auguste Toomuch, tác giả của bức tranh, sinh ra tại Nantes, Pháp vào năm 1841. Ông theo học thiết kế do thợ điêu khắc Amédée René hướng dẫn. Tiếp đó, ông được đào tạo về hội họa bởi Biron, một họa sĩ vẽ tranh chân dung. Năm 1846, ông đến Paris và gia nhập studio của Charles Clay. Bằng sự cần cù và tài năng của mình, Toomuch đã có buổi triển lãm cá nhân đầu tiên khi mới 19 tuổi. Bức họa Toomuch Bride là một trong những thành công nổi bật của ông. Tác phẩm này gợi cho ta nhiều suy nghĩ. Liệu nàng có hạnh phúc sau cuộc hôn nhân? Liệu đây có phải là việc do những gia đình giàu có vẫn làm? Họ sắp xếp cho con cái lấy nhau để cả hai gia tộc đều được hưởng lợi, tiếp tục bành trướng của cải và quyền lực. Nếu nhắc đến chủ đề hôn nhân sắp đặt mà không kể đến bức Dionychal Marriage thì thật đáng tiếc. Bức tranh được Vasily Bukirin đầu tư từ nội dung đến hình thức. Sự tương phản sáng tối, cách thể hiện cảm xúc đa dạng của từng nhân vật trong tranh để tạo nên một lễ cưới buồn đã chứng minh cho tài năng của họa sĩ. Dionychal Marriage diễn tả lại đám cưới giữa một người đàn ông già và một cô gái trẻ. Cô dâu được làm nổi bật với trang phục màu trắng, đối lập với những người tham dự sự kiện với quần áo tối màu có phần nhàm chán và u ám. Cô dâu là một người phụ nữ trẻ và xinh đẹp.
nhưng nàng không mấy vui vẻ gì trong ngày trọng đại của đời mình. Đầu nàng cúi xuống với ánh mắt cam chịu, trước khi bước vào cuộc sống hôn nhân sẽ giết chết tuổi trẻ của nàng. Đứng bên cạnh cô dâu chính là chú rể. Trái ngược với sự trẻ trung, xinh đẹp của nàng, chú rể lại là một ông già hói đầu, nhăn nheo với ánh mắt dò xét. Chắc hẳn ông ta là người có của cải và địa vị trong xã hội. Người đàn ông đứng ở góc bên phải bức tranh được cho là hình ảnh tự họa của Pukirev, tác giả khi phải chứng kiến cuộc hôn nhân sắp đặt. Có rất nhiều giả thiết được đặt ra. Nhiều người cho rằng cô dâu chính là người yêu của Pukirev, trong khi số khác lại cho rằng bức tranh đang thể hiện sự đồng cảm đối với câu chuyện từ người bạn thân của họa sĩ. Tuy nhiên, dù những nhân vật trong tranh có ai là ngoài đời thực, những cuộc hôn nhân sắp đặt, những kết cục buồn bã của các cô dâu khi phải làm vợ người mà mình không yêu là điều không hiếm trong những năm 1860. Chỉ đến khi chiêm ngưỡng tác phẩm khổ lớn của Pukirev, ta mới cảm nhận được rõ ràng nỗi khổ tâm của những cô gái ấy. Đồng thời bức tranh cũng thể hiện sự gay gắt lên án nhưng cũng bất lực của chính tác giả đối với sự bất công của xã hội. Vậy là chúng ta đã đi qua 2 bức tranh với những lễ cưới không mấy gì là suôn sẻ. Tuy nhiên, cũng đừng vì thế mà có một cái nhìn tiêu cực với hôn nhân các bạn nhé. Bởi việc thể hiện sự đau khổ, buồn bã của người phụ nữ cũng là cách mà những tác giả bày tỏ sự đồng cảm đối với họ. Điều này khiến ta cảm thấy phấn chấn và lạc quan hơn phần nào, bởi dù là đàn ông sống trong thời điểm khi phụ nữ là những người yếu thế, những họa sĩ này đã nhen nhóm các ý tưởng mới với mong muốn về sự công bằng trong hôn nhân. Và phần cuối cùng của podcast ngày hôm nay, Cassette sẽ cùng bạn chiêm ngưỡng bức tranh The Marriage of Queen Victoria. Bức tranh tái hiện lại lễ cưới thế kỷ của nữ hoàng Victoria và hoàng thân Albert vào ngày 10 tháng 2 năm 1840 tại Chapel Royal, cung điện của St. James, đánh dấu cuộc hôn nhân bền chặt và hạnh phúc của nữ hoàng cùng người chồng. Nữ hoàng đã rất hài lòng với bức tranh lễ đăng quang của mình được thực hiện bởi Sir George Hayter, và bà tiếp tục đặt hàng họa sĩ cho bức tranh ngày cưới của mình. Hayter đã phải viếng thăm Chapel Royal vài ngày trước khi sự kiện trọng đại này để phát thảo trước. Để hoàn thiện bức tranh, nữ hoàng đã trực tiếp ngồi làm mẫu trong chiếc váy cưới cùng màn che mặt, vòng hoa vào tháng 3. Điều này cũng tương tự đối với hoàng thân Albert trong những tháng tiếp theo. Hayter cũng huy động gia đình mình tạo mẫu để có thể hoàn thiện những tiểu tiết như cánh tay của nữ hoàng hay phụ kiện che mặt. Nhìn chung, ta có thể thấy rằng bức tranh là sự kỳ công của họa sĩ. Tất cả những nhân vật đều ăn vận trong bộ trang phục lộng lẫy nhất, được hoàn thiện tỉ mỉ đến từng chi tiết. Bằng cách vận dụng màu sắc tài tình, 2 nhân vật chính của lễ cưới được thể hiện ở trung tâm của bức tranh với ánh nắng dịu dàng chiếu sáng như chúc phúc cho cặp đôi. Nữ hoàng tay trong tay với hoàng thân Albert, ánh mắt bà hạnh phúc, mãn nguyện. Những câu chuyện tình của nữ hoàng Victoria luôn làm nức lòng dân chúng nước Anh. Tuy hạnh phúc là vậy, nhưng nữ hoàng vẫn là một người phụ nữ. Bà vẫn có những khúc mắc nhất định trong cuộc sống gia đình. Việc có đến 9 người con trong gần 17 năm đã khiến nữ hoàng phát ngấy với việc chăm sóc trẻ. Khi cô con gái của bà bày tỏ sự vui sướng khi đi cưới chồng, nữ hoàng Victoria, một người từng trải, đã nói với đứa con của mình lời dặn dò thân thương từ trái tim của một người mẹ yêu con. Hôn nhân biến người phụ nữ trở thành một con bò hay một con chó khi phần con trong chúng ta trỗi dậy và khi đời không như là mơ. Bà cũng từng bày tỏ sự khó ở của mình với hôn nhân. Những người phụ nữ đáng thương, cơ thể và phẩm hạnh của họ đều trở thành nô lệ của người chồng. Điều này luôn làm ta rất khó chịu. Dù đôi lúc có bực tức là vậy, nhưng nữ hoàng Victoria vẫn rất yêu thương và không ngần ngại bày tỏ tình yêu của mình đối với chồng. Vậy là chúng ta đã cùng đến dự 3 đám cưới của những nhân vật khác nhau trong hội họa. Trong số 3 tác phẩm, không biết các bạn yêu thích bức tranh nào nhất? Hãy cho mình biết nhé. Nếu có một bức tranh nào đó các bạn yêu thích, cũng đừng ngần ngại chia sẻ cho chúng mình cùng các bạn thính giả. Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.